Hãy tưởng tượng như thế này, bạn đang ngồi trong một khoang tàu sang trọng, trên tay là một tách cà phê nóng và chỉ trong đúng 1 giây, vâng, đúng một nhịp tim thôi, bạn đã vút đi quãng đường dài tới khoảng 170 mét. Đó không phải là khoa học viễn tưởng, đó chính là thực tế của những con tàu đệm từ trường Maglev mà Trung Quốc đang vận hành và phát triển với tốc độ kinh hoàng lên đến hơn 600 km/h. Để các bạn dễ hình dung, tốc độ này nhanh gấp đôi những con tàu cao tốc chạy bằng bánh thép hiện đại nhất thế giới hiện nay và đã bắt đầu tiệm cận với vận tốc của những chiếc máy bay phản lực thương mại vốn thường bay ở mức 800 đến 900 km/h. Vậy làm thế nào mà một quốc gia từng bị coi là đi sau về công nghệ lại có thể tạo ra một con quái vật tốc độ như vậy? Chúng ta hãy cùng ngược dòng thời gian và đi sâu vào những phòng thí nghiệm bí mật nhất của Trung Quốc để tìm ra câu trả lời. Câu chuyện về tàu điện từ không bắt đầu từ Bắc Kinh hay Thượng Hải, mà thực chất nó nảy mầm từ châu Âu, cụ thể là nước Đức với công nghệ Chandrapit từng lừng lẫy một thời. Vào những năm cuối thế kỷ 20, các kỹ sư Đức đã hoàn thiện công nghệ đệm từ, nhưng trớ trêu thay, họ lại không có đủ đất diễn, hoặc đúng hơn là không đủ quyết tâm từ nhà nước và nguồn lực tài chính để triển khai nó trên quy mô lớn. Và đó là lúc người Trung Quốc xuất hiện với một tư duy thực dụng và một cơn khát hạ tầng chưa từng có. Họ đã mua lại công nghệ này để xây dựng tuyến maglev thương mại đầu tiên trên thế giới, nối sân bay Phố Đông với trung tâm Thượng Hải vào năm 2004. Nhưng bạn đừng lầm tưởng rằng họ chỉ đơn thuần mua và dùng. Người Trung Quốc có một chiến lược mà giới chuyên gia gọi là tiêu hóa công nghệ. Họ không chỉ vận hành con tàu của người Đức mà còn tháo tung từng con ốc, nghiên cứu từng thuật toán điều khiển và quan trọng nhất là tìm ra những điểm yếu của nó để tự tạo ra phiên bản của riêng mình. Việc sản xuất một con tàu chạy hơn 600 km/h không đơn giản là lắp một động cơ khỏe hơn. Vấn đề lớn nhất ở đây chính là sự ổn định và an toàn khi ma sát không khí trở thành kẻ thù số 1. Khi bạn di chuyển ở tốc độ này, không khí không còn là một chất khí loãng nữa mà nó đặc quánh lại như một bức tường đá. Để vượt qua bức tường đó, các kỹ sư tại Tập đoàn Đường sắt Trung Quốc đã phải thay đổi phần thiết kế khí động học. Họ lấy cảm hứng từ hình dáng của những loài chim săn mồi và những loài cá dưới đại dương sâu thẳm để tạo ra mũi tàu dài và nhọn một cách cực đoan, giúp xẻ dọc luồng không khí, giảm thiểu tối đa tiếng ồn và sự rung lắc. Đây không chỉ là câu chuyện về cơ khí mà là sự giao thoa giữa nghệ thuật tạo hình và toán học cao cấp. Mỗi mm trên vỏ tàu đều được tính toán bằng các siêu máy tính để đảm bảo rằng ở tốc độ 600 km/h, đoàn tàu vẫn êm ái đến mức bạn có thể dựng đứng một đồng xu trên bệ cửa sổ mà nó không hề bị đổ. Vậy thì cái gì đã giúp một khối thép nặng hàng trăm tấn có thể bay lơ lửng trên không trung? Nó đang bay lơ lửng thực sự đấy. Câu trả lời nằm ở hiện tượng vật lý cơ bản nhất, đó là cùng cực thì đẩy nhau mà khác cực thì hút nhau. Nhưng để biến cái lý thuyết chúng ta học hồi cấp 2 đó thành một hệ thống vận tải 600 km/h là cả một bầu trời công nghệ. Trung Quốc sử dụng hệ thống đệm từ trường bằng nam châm điện có lực hút và lực đẩy cực mạnh. Các kỹ sư đã chế tạo những cuộn dây siêu dẫn có khả năng tạo ra từ trường khổng lồ mà không làm tiêu hao quá nhiều năng lượng hay tỏa ra nhiệt quá lớn. Đặc biệt họ đã làm chủ được công nghệ siêu dẫn nhiệt độ cao, một lĩnh vực mà trước đây vốn chỉ là sân chơi riêng của các cường quốc phương Tây. Việc sử dụng nitơ lỏng hoặc heli lỏng để làm mát các cuộn dây này là một cải tiến rất lớn về mặt công nghệ, giúp các thỏi nam châm hoạt động với hiệu quả gần như tuyệt đối, đẩy toàn bộ thân tàu lên cao khoảng 10 đến 15 mm so với đường ray. Tuy nhiên, bay lên được mới chỉ là một nửa chặng đường. Việc đẩy nó đi với vận tốc lên đến 600 km/h mới thực sự là bài toán khó. Thay vì dùng động cơ đặt bên trong tàu như các loại tàu truyền thống, tàu từ trường này sử dụng chính đường ray làm động cơ. Các bạn hãy tưởng tượng, đường ray là một cái động cơ điện được trải phẳng ra. Từ trường chạy dọc theo đường ray sẽ biến thiên liên tục, tạo ra một làn sóng từ trường kéo đoàn tàu đi về phía trước. Đây là một hệ thống phối hợp cực kỳ tinh vi giữa các trạm biến áp dọc tuyến và hệ thống điều khiển trung tâm. Chỉ cần một sai sót nhỏ trong việc đồng bộ hóa từ trường ở tốc độ 600 km/h, đoàn tàu sẽ bị mất đà hoặc tệ hơn là va chạm vào đường ray. Để giải quyết vấn đề này, Trung Quốc đã phát triển hệ thống điều khiển tự động dựa trên trí tuệ nhân tạo, có khả năng phân tích và điều khiển hàng triệu thông số mỗi giây để đảm bảo khoảng cách giữa tàu và ray luôn không đổi, dù khi tàu đi vào khúc cua hay là chịu tác động của gió mạnh. Nhưng tại sao Trung Quốc lại cuồng tốc độ đến vậy? Để hiểu điều này, chúng ta cần nhìn vào tâm lý học của một quốc gia đang trỗi dậy mạnh mẽ. Trong văn hóa Trung Hoa, khái niệm diện mạo hay là sự tôn trọng dân tộc, sự tự tôn dân tộc đóng một vai trò rất quan trọng. Việc sở hữu công nghệ giao thông nhanh nhất thế giới không chỉ mang ý nghĩa kinh tế mà còn là một biểu tượng về quyền lực và sự hiện đại. Nó là lời khẳng định với thế giới rằng chúng tôi không còn là công xưởng gia công giá rẻ nữa, chúng tôi là những người dẫn đầu về công nghệ cao. Thêm vào đó, với một diện tích lãnh thổ khổng lồ và dân số hơn 1,4 tỷ người,
Nhu cầu di chuyển giữa các đại đô thị như Bắc Kinh, Thượng Hải, Thâm Quyến là cực kỳ lớn. Máy bay thì hay bị trễ chuyến do thời tiết và kiểm soát không lưu. Tàu cao tốc bánh thép thì đã chạm ngưỡng giới hạn vật lý. Vì vậy, tàu đệm từ trường 600 km/h chính là mảnh ghép hoàn hảo để lấp đầy khoảng trống này, biến những chuyến đi hàng ngàn cây số trở nên ngắn ngủi như một chuyến đi dạo trong thành phố. Hơn nữa, người Trung Quốc có một triết lý rất hay. Muốn làm giàu trước hết phải làm đường. Họ tin rằng hạ tầng chính là mạch máu của nền kinh tế. Khi một con tàu chạy với vận tốc 600 km/h, nó không chỉ chở người mà còn vận chuyển tri thức, cơ hội và dòng vốn. Một kỹ sư ở Thượng Hải có thể ăn sáng ở nhà, lên tàu họp ở Bắc Kinh vào buổi trưa và kịp về ăn tối với gia đình. Sự kết nối siêu tốc này đã phá vỡ mọi rào cản địa lý, biến các vùng miền khác nhau thành một thực thể kinh tế thống nhất và năng động. Điều này tạo ra một hiệu ứng tâm lý tích cực trong xã hội, khiến người dân cảm thấy tương lai đang đến rất gần và mọi thứ đều có thể đạt được nếu có đủ tốc độ. Chính niềm tin này đã thúc đẩy chính phủ và các doanh nghiệp đổ hàng tỷ đô vào nghiên cứu phát triển tàu điện từ trường, bất chấp những rủi ro về mặt tài chính ban đầu. Nhưng nếu các bạn nghĩ 600 km/h đã là giới hạn thì các bạn đã lầm. Trung Quốc hiện đang thử nghiệm một bước tiến còn điên rồ, tàu đệm từ ở trong ống chân không, hay còn gọi là T-Fly, với mục tiêu của họ đó là 1.000 km/h. Tại sao lại là ống chân không? Bởi vì ở tốc độ cao, lực cản không khí là rào cản lớn nhất. Bằng cách rút toàn bộ không khí ra khỏi một đường ống khổng lồ và cho tàu chạy trong đó, họ loại bỏ được kẻ thù cuối cùng này. Đây là nơi mà công nghệ hàng không vũ trụ và công nghệ đường sắt giao thoa. Việc duy trì áp suất thấp trong một quãng đường dài hàng trăm km là một thử thách khủng khiếp đối với ngành vật liệu xây dựng. Họ phải tạo ra rất nhiều thứ, tạo ra những loại bê tông và thép đặc biệt không bị biến dạng dưới áp suất lớn và sự thay đổi nhiệt độ đột ngột. Các cuộc thử nghiệm gần đây tại Sơn Tây cho thấy những kết quả cực kỳ hứa hẹn. Con tàu đạt được tốc độ kỷ lục trong môi trường ống chân không ngắn. Tuy nhiên, đằng sau những con số hào nhoáng đó là những đêm không ngủ của hàng ngàn kỹ sư. Họ phải đối mặt với những vấn đề như làm thế nào để hành khách không bị sốc vì áp suất, làm thế nào để thoát hiểm nếu chẳng may có sự cố xảy ra, và quan trọng nhất, làm sao để chi phí xây dựng không trở nên quá phi lý. Nhưng với cách làm của Trung Quốc, tập trung nguồn lực quốc gia, chấp nhận sai số để cải tiến liên tục, nhiều chuyên gia tin rằng việc chúng ta được đi tàu với vận tốc 1.000 km/h chỉ còn là vấn đề thời gian. Họ không chỉ muốn nhanh nhất trên mặt đất, họ muốn thay đổi hoàn toàn cách con người di chuyển giữa các lục địa. Tổng kết lại, việc Trung Quốc sản xuất được tàu điện chạy hơn 600 km/h, cụ thể đây là tàu điện từ, không phải là một sự may mắn hay là một kỳ tích diễn ra sau một đêm. Đó là kết quả của một chiến lược dài hạn kéo dài hàng thập kỷ, kết hợp giữa việc học hỏi công nghệ nước ngoài, sự đầu tư không tiếc tay cho nghiên cứu cơ bản và một khát vọng vươn lên mãnh liệt của cả một dân tộc. Họ đã làm chủ từ khoa học vật liệu, kỹ thuật điện từ cho đến hệ thống điều khiển AI phức tạp nhất. Con số 600 km/h hay 1.000 km/h không chỉ là những kỷ lục để ghi vào sách Guinness mà là minh chứng cho một kỷ nguyên mới của nhân loại. Kỷ nguyên mà khoảng cách không còn là trở ngại và tốc độ chính là chìa khóa của sự thịnh vượng. Dù vẫn còn những tranh cãi về tính kinh tế hay những thách thức về an toàn, nhưng không thể phủ nhận rằng những bước tiến này đang thúc đẩy toàn bộ ngành giao thông thế giới phải chuyển mình. Khi bạn nhìn thấy con tàu T-Fly lướt đi như một bóng ma trong ống chân không, bạn sẽ hiểu rằng chúng ta đang sống trong một thời điểm lịch sử, nơi mà những giới hạn của con người liên tục bị phá bỏ. Và biết đâu đấy, chỉ mấy năm nữa thôi, thay vì hỏi bao giờ tàu đến, chúng ta sẽ phải hỏi tàu vừa đi qua lúc nào thế, vì nó quá nhanh để mắt người kịp nhìn thấy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở các video kế tiếp.